Hướng dẫn chuyển từ ảnh raster sang dạng vector trên AI. Đơn giản, dễ làm dành cho người mới. Kiến thức mới nhất dành cho designer năm 2023. Xin chào tất cả các bạn nhé. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chuyển từ hình ảnh PNG hoặc là JPG chuyển sang file ảnh vector trên AI để các bạn dễ dàng thiết kế. Thì đây mình sẽ có một cái ví dụ cho các bạn. Đây là hình con chuột. Zoom kỹ vào thì nó có cái nét vỡ vỡ này không? Đúng không? Thì đây là một cái ảnh JPG. Vỡ vỡ thế này thì thiết kế sẽ không được đẹp, hình ảnh sẽ bị vỡ. Thì bây giờ phải làm thế nào? Mình sẽ hướng dẫn các bạn nhanh gọn trong vòng 2-3 phút là xong. Thì đây mình sẽ hướng dẫn các bạn nha. Đây đúng không? Hình ảnh nó bị vỡ này. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để làm sao. Thì các bạn ấn vào hình ảnh, chọn cho mình phần Image, xong chọn vào màu sắc. Mình sẽ chọn vào 6 màu. Đó, sau khi nó chạy xong, mình sẽ chọn Expand, thế là xong. Bây giờ nó đã tách hình cho mình rồi này. Đó, nếu các bạn làm thiết kế thì cái này sẽ rất đơn giản để cho các bạn thiết kế. Đấy, các bạn nhìn chưa? Hình nó không bị vỡ luôn. Nó gọi là hình vector. Nó gọi là vector ấy. Nó tách vector ra cho các bạn. Còn đây này, hình nó vỡ này. Thì làm thiết kế không thể thiết kế được. Đó. Đấy, trên đây là cách rất là đơn giản mình hướng dẫn các bạn. Mình hướng dẫn các bạn tách vector để các bạn có thể dễ dàng trong khâu thiết kế bằng AI, Adobe Illustrator ấy. Đấy thì nếu mà các bạn thấy video của mình hay ấy, hãy like, đăng ký kênh giúp mình nha. Bây giờ mình xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở video sau.